Trong thời đại công nghệ thông tin hiện nay, dữ liệu đóng vai trò quan trọng trong mọi lĩnh vực, giúp con người nắm bắt bản chất và xu thế biến đổi, phát triển của xã hội. Vì thế, hiểu biết về dữ liệu là kỹ năng cần thiết, không chỉ đơn giản là khả năng đọc văn bản mà còn là kỹ năng định lượng và phân tích để đọc hiểu dữ liệu, và xa hơn là kể những câu chuyện đằng sau dữ liệu. Nhằm từng bước trang bị cho người tham gia kiến thức và kỹ năng về sử dụng dữ liệu và kể câu chuyện dựa trên dữ liệu, Sáng kiến phát triển mở ODI phối hợp với Trung tâm Con người và Thiên nhiên PanNature tổ chức khóa tập huấn hiểu biết về dữ liệu vào cuối tháng 10 năm 2020 với sự tham gia của hơn 20 học viên đến từ các tổ chức xã hội và cơ quan báo chí trên cả nước. Giáo trình tập huấn được Việt hóa từ chương trình tập huấn cùng tên của Ngân hàng Thế giới, cho phép người học thực hành và vận dụng kiến thức đã học vào các dự án cá nhân liên quan đến lĩnh vực đang làm việc. Nhiều nền tảng, phần mềm mới về xử lý, minh họa dữ liệu mở, miễn phí và cập nhật nhất hiện nay đã được giới thiệu như Mapel, Data Studio, Table, Data Wrapper, PictoChat, OpenRefine. Điều mình thích nhất ở khóa học này đấy chính là mình được tiếp cận với nhiều công cụ mới. Thêm vào đó thì mình nghĩ rằng điểm quan trọng nhất đấy chính là mình học được cách tư duy và trực quan hóa dữ liệu, không chỉ thu hút người xem mà còn kể được câu chuyện đằng sau dữ liệu đó và để dữ liệu đó thể hiện được những nội dung mà nó muốn truyền tải. Điều ấn tượng nhất ở học là khi mình được dạy về Flowdesk. Trước đó cảm giác data là một thứ gì đó kiểu rất nhiều số, rất khó hiểu và mình phải cố gắng căng não rất nhiều để hiểu nó, và đến khi nhìn được cái data được diễn qua cái Flowdesk ấy, cảm giác vô cùng wow, và cái là cuối cùng mình cũng thể học làm được những cái như thế này. Mình ấn tượng nhất đối với khóa học đấy là các kiến thức mà các cô giáo đã cung cấp cho mình. Thực ra các kiến thức đấy là mình hoàn toàn không hề biết trước đây, và những cái công cụ mà các giáo viên giới thiệu cực kỳ hay và bổ ích, là mình được biết nhiều hơn về dữ liệu này, biết nhiều hơn về cách tạo bản đồ này, biết nhiều hơn về những cái nơi, các địa chỉ trong web mà mình có thể thu thập được thông tin này. Với phương pháp giảng dạy lấy người học làm trung tâm, học viên tiếp thu kiến thức và kỹ năng mới một cách dễ dàng và hiệu quả. Mỗi học viên đều cảm nhận rõ sự thay đổi trong nhận thức của bản thân về dữ liệu, về phương pháp làm việc với dữ liệu và cách dùng dữ liệu để truyền đạt một câu chuyện, một vấn đề so với trước khi tham gia khóa học. Trước chương trình thì em chưa hề biết sử dụng Pivot Table hay là các công cụ như là Google Data Studio. Thì đấy là một điều khác biệt là em đã được tiếp cận với nhiều công cụ hơn và cảm nhận được sức mạnh của bọn nó. Với đặc thù của ngành báo thì mình tiếp xúc với nhiều báo cáo liên quan dữ liệu. Mình không biết làm cách nào để truyền tải một câu chuyện thực sự make sense tới độc giả. Nhưng mà sau khi tham gia thì mình đã cố gắng tìm hiểu cái thông điệp đằng sau nó và làm thế nào để biến nó thành một cái câu chuyện dễ hiểu hơn độc giả. Nhằm nâng cao hiệu quả áp dụng, khóa học kết hợp chặt chẽ giữa việc truyền đạt lý thuyết và hướng dẫn thực hành. Cuối khóa học, học viên được yêu cầu chuẩn bị dự án cá nhân để áp dụng các kiến thức đã học trong lĩnh vực đang hoạt động. Các học viên đã rất hào hứng chia sẻ kế hoạch cho dự án tương lai của mình. Thì về đề tài cá nhân của mình thì mình đang mong muốn có một cuộc khảo sát về cái tình trạng sử dụng pin thải ở trong những cái cánh rừng ở Trung Trường Sơn, mà nói riêng hai tỉnh Huế và Quảng Nam mình sẽ tạo ra một số cái cuộc thăm dò khảo sát bằng Mapel, mà phần này mình mới học rất là mới, đơn giản mà tiện dụng, mà nó trực quan dễ cho người dân sử dụng. Người ta có thể vô những cái chỗ nào có pin ít nhiều hoặc là gì đó, họ sẽ chụp ảnh họ xong thì mình, đấy là cái thứ nhất. Thứ hai nữa, mình sẽ có thể tạo những cái bản biểu để mình có thể là đi khảo sát là người dân nó sử dụng như thế nào, có ý thức bảo thu gom chưa, hay là có ý kiến đóng góp gì thêm. Hiện tại tổ chức của mình đang có dự án làm về hiệp định VBA FLEXI, mà sắp tới đây là EVFTA, nên là mình muốn đưa một cái đề tài về chủ đề giới và hiệp định VBA FLEXI cũng như là tác động của nó đến các tổ chức xã hội và phụ nữ trong các doanh nghiệp sản xuất chế biến gỗ nhỏ, siêu nhỏ và hoặc là các hộ gia đình. Khi mà đưa vào cái đề tài đấy thì mình rất mong muốn được là mình có thể tạo ra một cái báo cáo vừa ngắn gọn vừa xúc tích mà có thể truyền tải được câu chuyện từ những cái dữ liệu mà mình thu thập được. Từng dự án cá nhân được trình bày chỉnh chu, có sự đầu tư kỹ lưỡng về thời gian và công sức của mỗi học viên nhằm tìm hiểu, khai thác, xử lý và minh họa trực quan dữ liệu thành các câu chuyện hấp dẫn, thuyết phục. Dưới sự góp ý về chuyên môn và kỹ năng của giảng viên, các học viên dần tháo gỡ những khó khăn khi làm báo cáo hoặc sản phẩm nghiên cứu liên quan đến dữ liệu. Sau khi tham gia khóa học này thì tôi sẽ ứng dụng những cái kiến thức đó để mà làm báo cáo về cái dự án của cơ quan.
Ngoài ra tôi sẽ hỗ trợ bạn bè về những cái báo cáo đó chẳng hạn, hoặc là hướng dẫn lại cho bạn bè. Các kiến thức này sẽ rất là hữu ích khi mà em có những cái nghiên cứu sau này, hoặc là có những hoạt động mà cũng cần trình bày dữ liệu, hoặc là phân tích các dữ liệu, mà ví dụ kể cả những phân tích các hoạt động như là số người tập huấn rồi các thứ. Các bạn đến từ các tổ chức khác nhau và có độ hiểu biết về dữ liệu rất là khác nhau, bởi vì tùy thuộc vào cái công việc hàng ngày của các bạn. Có một điểm chung của các bạn đó là các bạn rất là ham hiểu biết về những cái công nghệ mới, những cái kỹ thuật mới, muốn tìm tòi và muốn khám phá nó để phục vụ tốt hơn cho cái công việc của mình. Điều mà mình ấn tượng nhất với các bạn học viên là các bạn rất là tiếp thu rất là nhanh và các bạn rất là hào hứng trong cả quá trình diễn ra 2 tuần tập huấn. Đợt tập huấn lần này bọn mình tổ chức được thành công, ngoài cái sự hỗ trợ từ phía bên tổ chức chính của mình là Open Development Initiative, thì còn có một sự đóng góp rất lớn từ tổ chức Pan Nature Việt Nam, và nhờ có cái sự hỗ trợ của Pan Nature mà bọn mình đã sắp xếp được địa điểm, coordinate được tất cả mọi người đến để cùng tập trung học với nhau và chia sẻ với nhau trong cả một cái hành trình. Khóa học dữ liệu kéo dài trong 2 đợt đã kết thúc. Tuy nhiên, với các học viên tham gia, đây có lẽ mới là sự khởi đầu. Đó là sự khởi đầu của những đam mê tìm tòi và khám phá vẻ đẹp của những con số, là sự khởi đầu ấp ủ của các dự án thú vị trong việc sử dụng, phân tích và minh họa dữ liệu. Nói về khóa học này thì mình thực sự là mình chỉ có một từ để diễn đạt, đó là thú vị. Rất tuyệt vời. Hữu dụng. Tuyệt vời. Mới mẻ. Bổ ích. Amazing. Wow.